bạn. Tụi tôi lấy 500 nha. Đẹp hơn lúc nãy luôn á. Quay được rồi, quay coi gì đâu. Quay đi nè, đẹp nè. Ui, ui đẹp dữ. Gì vãi? Em vẫn khói không á. Ê, bên đây bắn không bị xiên mi. Tại bên kia bắn có xiên qua cái mi. Ấy là hết luôn nè. Em đẹp. Bên đây đẹp á. Quay video 9 phút. Ui. Nãy nó cũng bị xiên quay video xấu mình. Nhưng bây giờ thắng nó quay video đẹp quá. Đẹp hơn nãy luôn á. Đúng kiểu sang trọng luôn á mi. Lúc nãy là màu mè. Nãy là kiểu là bắn cái cảm tính đó mi, còn đây là slide mà. Bắn ngang kẽ nhau á. Lúc nãy là tao thấy là kiểu tông nhau luôn đi. Mấy đứa bạn mà lỡ đâu phải. Ê, thì đi nút cho bốn một đẹp hả? Hay, hay. Lần nó tự hỏi là sau khi mà nó trái hết rồi nó rớt xuống rồi nó rớt gì đâu. Tự hỏi là sau khi nó rớt xuống nó rớt gì đâu. Cắm nó đẹp hơn nhưng mà để cắm thì nó không thấy con nữa. Tại vì trong miếng này đầy bơ ngoài luôn. Kiểu ngoài là không thấy đâu quá rồi, trong nhà thấy đâu quá. Mà có Về nhà con. 12 phút rồi nhưng mà lại bắn này rớt là chắc cũng phải Nặng máy lắm á. để cắt ra vậy. Thôi để đẹp mà. Ui, gì kia kìa. Ôi đu. Đây là một nó tụt nữa. Ê xì. Để cái đi slide phải. Sàn thì sàn có thể là kiểu để cho bắn màu mè rồi đẹp. Bán được mấy cái mà nổ to với đẹp hơn cùng cái này 4 nghìn mình bán. Tại là coi thì tông nhau luôn rồi. Cái chậu lại tông nhau đi. Thôi nha. Mấy quả nó rớt xuống đẹp quá. Cái đầu.
chắc độ kia luôn. Thì mấy cái nổ gì In nổ kiểu như là phụ hoàng. Đi quay đăng lên cho biết là cái đi coi pháo hoa. Ê, Ê lần sau rồi mình đi á bắt cái cây mà quay á để cho nó tay. Có từ lần sau. Ông thi đi làm. Có mà Sau khi thi à? hả? Sau khi thi là còn 2 đội. Anh với team kìa. Ủa là với team vui chưa? Bất dạy vì Vui chưa? mình lại có với team thì không thấy. Nãy có với team á. Còn cái thì sau là bị méo. Cái đó là chưa tính kỹ thôi. Ủa mặt cười vậy á? Mắc cười kìa. Mặt cười méo kìa. Ở vũ trụ tính nó mê cái hành tinh có cái đài. Bể sắc của vòng mới Ui trời. Để chi thì bị khói chàm chà. cầm cũng khó đó. Nó lạnh. Nó bị lạnh chắc luôn. Không quen gì. Hai bạn say hi đi ạ. Hai bạn giờ vờ quay với nhìn nhau đi. Quay nhìn nhau nữa kiểu là diễn là chỉ tới chứ. Hai bạn giờ vờ quay qua nhìn nhau đi, giống như cái tấm ảnh hai bạn đăng kìa. Đó. Không thấy không quay hết nha. Hai bạn giả vờ quay qua nhìn nhau đi. Không, đen mặt thấy luôn á, không thấy đâu. Không thấy được mà. Nè, Miên nhìn qua đây. Chỉ là đen nhưng mà thấy được cái khuôn mặt. Thế là hai Miên nhìn qua đây, nhìn xuống luôn đi. Đó. Lộ hết. Về cắt video ra thôi. Ê là nhìn dữ chưa? Mày nhìn á. Xịn lắm rồi. Dạ thấy máy em mà không thấy mới lại từ từ đi, không có 18 phút mà lộ hết. Lộ hết buổi diễn Lộ rồi. hết buổi diễn rồi. Bây giờ tôi đang hậu trường. Tôi đang hậu trường cái gì? Ê, giờ mình nhìn nhau là đẹp nha, sáng sợ luôn á. Mi, nhìn đi. Cái mà mình thấy đẹp là mình quay nhìn nhau nghe. Chứ không mà thấy đẹp hai vai quay nhìn mắt nhau, mà nhìn cái như là nghiêng. Nhìn nhau á cho lộ cái khuôn mặt á. Quay qua đúng rồi. Đúng rồi, yeah. Sát lên. Tao về tao đang hậu trường ấy cơ. Ê, đẹp vãi. Thôi bay tiếp đi, không hủy tiếp đi. Ta quay video.
thiệt luôn.